con muốn ăn sữa chua hả? À, con muốn ăn sữa chua với xoài. Rồi, mình biết rồi. Chờ mình tí mình gọt xong đấy nha. Gọt xong đấy nha. Rồi. Ăn sữa chua với xoài đây có dĩa muỗng hết trộn đấy chứ. Rồi, chờ mình gọt xong rồi xuống mày lấy nha. Trời ơi, hôm nay biết xuống lấy sữa chua ăn xoài. Rồi, mày biết rồi. Cho con ít ăn thử nha, xoài trước nha. Uống nước hả?